Xin chào các bạn. Để trồng được những cây hoa phong lan luôn có rất nhiều hoa, thì chúng ta hãy chăm sóc cho cây có được rễ khỏe, lá xanh. Điều này sẽ giúp cho những cành hoa được phát triển rất nhanh. Có một cách trồng rất hay, tôi chia sẻ đến các bạn. Nó giúp cho những cây hoa lan yếu được hồi sinh, những cành hoa phát triển và được mọc liên tục. Với cách làm rất đơn giản, bằng loại phân bón dễ tìm, chúng ta sẽ chăm sóc được hoa lan xanh tốt, cành hoa hồi sinh, dài và phát triển rất nhanh. Nó giúp cho hoa luôn nở nhiều, tươi đẹp và rực rỡ. Hoa giữ trên cành và nở rộ quanh năm. Các bạn sử dụng 2 tép tỏi nhỏ. Tỏi có tính kháng khuẩn và khử trùng rất tốt. Sau đó hãy cắt nhỏ ra. Cho tất cả tỏi này vào lọ. Các bạn sử dụng thêm cà phê. Cà phê sẽ giúp cho những cây hoa lan được phát triển rất tốt. Hãy dùng một thìa. Cho vào 1 lít nước ấm. Hãy để ở nơi mát trong 4 giờ, để những dưỡng chất trong đây sẽ được nhiều hơn. Khi các bạn có một cây hoa lan mua về hoặc đã trồng, nếu cây đang trong tình trạng bị héo và những chiếc rễ đây đã bị khô, đừng vội bỏ đi. Hãy tiến hành thay chậu cho những cây hoa lan như thế này. Vì đây là chất trồng công nghiệp, nó giữ ẩm rất nhiều. Nếu các bạn không biết cách thì những cây hoa lan như thế này rất khó phát triển. Sau đó hãy cần kiểm tra và cắt bỏ những rễ hư và những rễ thối này. Hầu như những rễ này đã bị mục rất nhiều. Và chính vì điều này, cây đã không trao đổi chất được. Nếu như những cây này các bạn để lâu thì cây sẽ bị hư và không phát triển được. Và những chiếc lá quá héo này chúng ta nên cắt bỏ.
Và sau 4 giờ, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó các bạn sẽ phun đều lên toàn cây hoa lan này, từ thân lá rễ. Và cách làm này để giúp cho những chiếc lá được kháng khuẩn khử trùng. Và khi chúng ta hồi sinh thì cây sẽ không bị nấm và được phát triển rất tốt. Sau đó các bạn sử dụng khăn sạch và chúng ta lau lại. Với những cây hoa lan yếu và chậm phát triển, các bạn nên sử dụng cách làm này. Nó sẽ giúp cho cây hồi sinh rất nhanh và dễ. Sau đó hãy đặt tất cả những chiếc rễ vào đây. Tuy nó đã bị khô, nhưng các bạn sử dụng cách làm này thì nó sẽ hồi sinh lại rất dễ. Hãy cho nước này vào. Hãy để như thế này trong khoảng thời gian 25 phút. Nó sẽ giúp cho những chiếc rễ này được hồi sinh rất tốt. Hãy dùng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Và có thể áp dụng cách làm này 14 ngày một lần để loại bỏ nấm và côn trùng trên hoa lan. Nó giúp những chiếc lá được sạch, cây sẽ trao đổi chất dễ hơn. Và những cây hoa lan có lá như thế này nó sẽ được hồi sinh rất tốt. Và đây là một trong những phương pháp đơn giản để các bạn chăm sóc những cây hoa lan tại nhà. Sau đó hãy tưới vào gốc của cây. Bộ rễ sẽ được bảo vệ và những cây hoa lan như thế này nó sẽ được xanh và rất tốt. Sau đó các bạn lấy ra. Và đến lúc này những chiếc rễ đã được chuyển sang màu xanh. Rửa lại một lần nữa những chiếc rễ này. Sau đó chúng ta sử dụng một ly sạch và đặt tất cả những chiếc rễ vào đây. Các bạn có thể hồi sinh theo cách nào mà các bạn muốn. Sau đó hãy cho nước vào. Nước chỉ vừa chạm vào những chiếc rễ này. Trong 7 ngày đầu, mỗi ngày các bạn nên thay nước một lần. Kiểm tra cắt bỏ rễ hư và thay nước. Để ở nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan này được hồi sinh và phát triển rất tốt. Và dùng nước để phun sương cho cây 5 ngày một lần, để hỗ trợ cho lá không bị héo. Và hãy thực hiện việc phun sương vào buổi sáng. Và với cách làm đơn giản như thế này, các bạn sẽ có được những cây hoa lan hồi sinh rất tốt. Nó giúp cho rễ được phát triển khỏe mạnh. Và chúng ta sẽ có được những cây hoa phong lan rất tốt với cách làm này. Các bạn có thể trồng cố định trong môi trường trong nước, hoặc chúng ta có thể trồng lại
theo cách bình thường nhất. Nhưng đây có lẽ là một trong những phương pháp đơn giản để các bạn hồi sinh hoa lan phát triển tốt hơn. Và từ những cách làm đơn giản này, cho dù các bạn hồi sinh trên những loại chậu khác nhau, nó đều phát triển được rất tốt. Với những cây hoa lan này, các bạn có thể chờ cho nó phát triển tốt hơn, chúng ta sẽ trồng lại. Luôn có những cách làm và những cách chăm sóc khác nhau trên kênh, các bạn có thể xem thêm. Và khi trồng lâu trong môi trường trong nước, những chiếc rễ sẽ phát triển rất khỏe mạnh. Điều này nó sẽ giúp cho những cành hoa được phát triển thêm. Và các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan luôn tốt hơn. Và những cây rất yếu thì nó vẫn phát triển được rất tốt. Và điều này đã giúp cho cây vẫn hồi sinh được những cành hoa. Một giải pháp tuyệt vời. Và đây cũng là một trong những cây hoa lan rất nhỏ và nó đã phát triển được rễ rất tốt. Với cách hồi sinh này thì nó đã giúp cho những cành hoa được phát triển tốt hơn. Dù là rất nhỏ và rất yếu nhưng vẫn phát triển được những cành hoa. Các bạn có thể dùng nó để chúng ta thay thế cho cách trồng truyền thống. Luôn hy vọng từ những cách trồng này nó sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều để chúng ta có được những cây hoa phong lan phát triển được khỏe mạnh và có được những cành hoa phát triển tốt hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.